Đồng chí Lưu Duyệt Duyệt hát hay quá. Tôi còn cứ lo cô ấy sẽ bị căng thẳng. Không ngờ bản lĩnh sân khấu lại vững thế. Vừa xinh đẹp lại vừa tài năng. Nấu ăn cũng rất ngon nữa. Ai ăn rồi cũng không chê vào đâu được. Vậy sao? Thế thì cậu Trần đúng là hơi to rồi. Lưu Duyệt Duyệt quay lại hậu trường mới biết chuyện ngu ngốc mà Lưu Hân đã làm. Cô ấy chẳng nói chẳng rằng, lao đến tác động vật lý một cái thật mạnh vào mặt cô ta. Lưu Hân, cô đúng là vừa ngu vừa ác. Cô có ý kiến gì? Cô nhắm vào tôi. Tại sao lại muốn phá hoại trong một ngày lễ quan trọng thế này? Chỉ vì ân oán cá nhân mà muốn nỗ lực của mọi người. Gặp phải sai sót không thể cứu vãn. Nếu chuyện này mà để cô làm thành công, khán giả phía trước sẽ nghĩ sao? Còn những nhân viên hậu trường nữa. Cô hại mình tôi là đủ rồi. Cô còn muốn hại bao nhiêu người khác nữa. Hôm nay tôi không dạy cho cô một bài học thì thật có lỗi với tất cả mọi người. Thật sự xin lỗi mọi người. Suýt chút nữa vì ăn oán cá nhân của tôi và cô ta mà làm liên lụy đến mọi người. Liên quan gì đến em đâu. Rõ ràng là do cô ta quá xấu tính. Đúng thế, cô ta muốn hại em. Đây đâu phải lỗi của em. Nếu không nhờ em cảnh giác thì hôm nay đã xảy ra chuyện lớn rồi. Tình em vốn dĩ luôn rất cảnh giác. Lãnh đạo của chúng em còn bảo em hợp làm trinh sát đấy. Tiết mục vốn do Đoàn Văn Công phụ trách. Cô ta còn suýt làm hỏng tài sản của đoàn. Đoàn Văn Công chắc chắn sẽ tìm ban đại diện để đòi một lời giải thích. Lưu Hân đã bị đưa đi rồi. Có phải đã xảy ra chuyện gì không? Lưu Duyệt Duyệt kể lại chuyện Lưu Hân định cắt dây điện không thành. Nói lại cho Trần Châu nghe. Em thật sự không ngờ cô ta lại muốn làm em mất mặt trên sân khấu, mà làm ra chuyện ngu xuẩn như vậy. Xem ra cô ta dồn hết sự bực bội vì bị mất mặt. Ở hậu trường hôm nay lên đầu em rồi, cho nên mới vội vàng muốn tôi phải bẽ mặt trên sân khấu. Hắn ta có ngu ngốc cũng chẳng lạ khi làm ra chuyện đó. Cấp trên sẽ có phản ứng thế nào nhỉ? Dù sao thì cũng chưa thành công, chắc là sẽ bị thông báo phê bình thôi. Có thể còn bị phạt tiền nữa. Lưu Duyệt Duyệt gật đầu. Sau này anh cẩn thận với hắn một chút. Cái đầu tên này không bình thường đâu. Ai biết khi nào hắn lại phát bệnh. Biết rồi, à đúng rồi. Trưa nay bọn em ăn sủi cảo. Sủi cảo ở nhà ăn làm ngon thật đấy. Cái nào cũng to, nhân lại đầy đặn. Em còn dư hơn 20 cái chưa ăn hết. Tối nay mình ăn sủi cảo nhé. Em sẽ nấu thêm một bát canh chua cay, làm thêm vài cái bánh ngô nữa. Lưu Hân bị chú Lỗi dẫn về nhà. Anh ta mặt mày hầm hầm đi phía trước. Lưu Hân lạch bạch chạy theo sau. Chú Lỗi, anh đợi em với. Cô cấm miệng cho tôi. Anh bị sao vậy? Cô còn mặt mũi hỏi tôi bị sao à? Nếu không phải sợ Sáu Phạm Quân Kỷ thì tôi đã phải cho cô một bài học nhớ đời rồi. Còn dám mặt dày hỏi tôi bị sao? Khi chú Lỗi về đến nhà, chú Đại Nương thấy sắc mặt anh không tốt, liền vội vàng hỏi, có chuyện gì vậy Thạch Đầu? Có phải ở đơn vị xảy ra chuyện gì không? Chú Lỗi lắc đầu, thở dài một hơi thật dài. Anh vốn định không để mẹ mình biết, nhưng nghĩ đến việc lãnh đạo nói sẽ thông báo phê bình. Mẹ đã bảo là đừng có cưới nó rồi. Bảo đừng cưới nó, con lại chẳng thèm nghe. Giờ thì hay rồi đấy. Nó quả nhiên đã làm liên lụy đến con rồi. Thạch Đầu của mẹ ơi, giờ con có hối hận thì cũng muộn rồi. Mẹ à, tình hình lúc đó con không cưới cô ta thì cũng không còn cách nào khác. Tào lao, con chỉ ham người ta trẻ trung, thấy người ta xinh đẹp chứ gì. Nếu con không đồng ý thì nó quậy phá được cái gì. Nó dám nghĩ quẩn thì bà già này cũng tự đăng xuất luôn, để xem ai lý hơn ai. Đến giữa trưa lại có thêm một vụ lùm xùm lớn hơn. Trên bảng tuyên truyền dán một bản tin phê bình. Người bị phê bình chính là Lưu Hân. Lý do đều được ghi chép rất rõ ràng. Bà đã đi xem thông báo trên bảng tuyên truyền chưa? Trên đó viết rõ lắm. Đoạn phê bình Lưu Hân viết dài dằng dặc, còn phạt tiền cô ta nữa. Nói là để bồi thường cho tổ thiết bị của Đoàn Văn Công. Phạt bao nhiêu vậy? 100 tệ. Lương một tháng của phó danh trưởng Chu còn chưa tới 100 tệ. Phen này hay rồi, lại còn phải nộp phạt cho vợ mình. Lão Lưu nhà tôi nói, ngay cả phó danh trưởng Chu cũng bị lãnh đạo mắng cho một trận. Nói anh ấy không làm tốt công tác tư tưởng cho người nhà. Con bảo nếu lần sau còn xảy ra chuyện như vậy, sẽ hủy bỏ tư cách theo quân của người nhà luôn đấy. Khoản phạt 100 tệ khiến Chu Đại Nương thực sự muốn xông vào đánh Lưu Hân một trận. Không trả, để tự nó trả. Tôi thấy trong túi nó có hơn 100 tệ cơ mà. Chuyện cô gây ra thì cô tự nộp phạt đi. Không nộp cũng được. Cô biến về quê đi. Về đâu cơ? Về đâu á? Con về đâu được nữa? Tất nhiên là về Chu Gia Áo nhà chúng tôi rồi.
Cô ở lại đây chẳng giúp ích gì được cho thạch đầu nhà tôi. Chỉ toàn gây thêm chuyện thôi. Về quê là tốt nhất. Cứ để nó về quê đi. Ngày mai mua vé tống nó về luôn. Con trả là được chứ gì. Lưu Hân đang lúc bị Ngô Ngọc Phấn phê bình, bỗng nhiên sắc mặt thay đổi, rồi nôn thốc nôn tháo xuống đất. Chu đại nương bấm ngón tay tính ngày, mắt bỗng sáng rực lên. Con bé này có thai rồi. Đứa bé này đến thật đúng lúc. Mấy hôm trước mẹ chồng nhìn cô ta còn thấy ngứa mắt. Hết lườm lại huýt. Cô ta vừa có thai, thái độ mẹ chồng thay đổi hẳn. Bây giờ ngày nào cũng hớn hở nấu đồ ngon cho Lưu Hân ăn. Còn bảo chắc chắn là mang thai con trai. Cái ông phó doanh trưởng Chu đó hết mặt nặng mày nhẹ rồi. Sáng sớm mày ra, đã chạy đến cửa hàng phục vụ mua hoa của đóng hộp cho vợ rồi. Thế thì sau này em phải tránh xa cô ta ra một chút. Vì sao? Cô ta còn dám dùng cái bụng để hại em à? Hại hay không thì em không rõ, nhưng lỡ như gặp nhau giữa đường, em vô tình làm cô ta tức giận, thì người ta chắc chắn sẽ không trách bà bầu đâu. Nghe anh Lý nhà chị nói, Trần Châu nhà em hôm qua hẹn phó doanh trưởng Chu tập luyện một trận, đánh cho ông phó doanh trưởng đó không ngóc đầu lên được. Họ đánh nhau như vậy lãnh đạo không có ý kiến gì sao? Có gì đâu mà. Lúc huấn luyện thì anh đánh tôi đánh anh là chuyện thường. Lúc Trần Châu mới vào quân đội, toàn bị anh Lý nhà chị đè ra đánh. Giờ thì ngược lại rồi, toàn là Trần Châu nhà em đè anh ấy ra đánh. Anh Lý cứ mắng cậu ấy là thằng nhóc danh, bảo cậu ấy thù dai, còn bảo sau này có con chắc chắn cũng sẽ là một đứa lợi hại lắm đây. Nói xong, chị dâu Xuân Mai cúi đầu nhìn bụng của Lưu Diệt Diệt. Em với Tiểu Giang chưa có gì à? Hai đứa cũng đến lúc nên có rồi đấy. Sinh sớm thì tốt, đừng để muộn quá. Lưu Diệt Diệt vội vàng lảng sang chuyện khác. Mai em có hẹn với thầy Thẩm vào thành phố. Chị dâu có muốn đi cùng không? Chị không đi đâu. Lát nữa em đi cùng chị đến cửa hàng Hữu Nghị một chuyến nhé. Hai người đang định đi thì bất ngờ, lúc này nhóm người cách đó không xa bỗng nhiên xôn xao hẳn lên. Có người ngất xỉu rồi, mau xem có chuyện gì vậy. Đám đông lập tức vây kín lại. Mau tới đây, lập tức đưa bí thư đến bệnh viện gần nhất cấp cứu. Đặt xuống đây, đừng động vào ông ấy, để ông ấy nằm phẳng ra, giúp ông ấy vuốt ngực. Chỉ thấy cô đặt tay lên cổ tay người đàn ông, cảm nhận mạch đập yếu ớt tưởng chừng như sắt đang suốt. Trong lòng đã hiểu rõ tình hình, cô đừng có làm bừa. Bí thư bị bệnh tim, huyệt nội quan nằm trên làn chỉ cổ tay hai thốn, nằm giữa hai đường gân. Hãy ấn mạnh vào. Ông có nghe tôi nói không? Đừng quá lo lắng, từ từ điều chỉnh lại hơi thở. Đợi đến khi hơi thở ông cụ dần ổn định, vẻ mặt đau đớn cũng biến mất. Cảm ơn cháu nhé. Đồng chí, mọi người mau đưa ông ấy đi bệnh viện đi. Cách tôi làm vừa rồi chỉ là sơ cứu thôi. Muốn cơ thể không có vấn đề gì thì vẫn phải đến bệnh viện kiểm tra kỹ. Diệt Diệt này, em còn biết khám bệnh cơ à? Em không biết đâu, chỉ là biết chút kiến thức sơ cứu đông y thôi. Chỗ nào đọc sách y thuật không hiểu, em đều đi hỏi bố chồng của chị dâu Quế Anh, đều là ông ấy chỉ dạy cho em. Về đến nhà, Lưu Diệt Diệt kể lại chuyện hôm nay, kể cho đại phu Lưu nghe. Đại phu Lưu bỗng thấy phấn chấn hẳn lên. Lại đây, nói kỹ cho ta nghe xem. Cháu nhìn vào đâu mà biết ông ấy bị đau thắt ngực? Trước khi phát bệnh, ông ấy liên tục vặn cổ và vai, vẻ mặt lộ rõ sự khó chịu. Có lẽ là cơn đau do bị chèn ép, nên cháu mới ấn huyệt nội quan của ông ấy à? Lưu Diệt Diệt gật đầu. Tốt lắm. Cuối cùng cũng gặp được một người có tố chất. Cháu hãy thành thật nói cho ta biết, cháu thật sự muốn học đông y sao? Cháu muốn học đông y. Cháu muốn trở thành một bác sĩ đông y. Xin đại phu Lưu hãy dạy cháu. Vậy thì ta sẽ dạy cháu. Nhưng ta nói trước, ta rất nghiêm khắc đấy. Nếu phát hiện cháu không học hành tử tế, quan hệ sư đồ của chúng ta sẽ chấm dứt ngay lập tức. Sư phụ yên tâm, cháu nhất định sẽ học hành chăm chỉ. Lưu Diệt Diệt dành phần lớn thời gian để vui đầu học tập. Quà tặng mà đơn vị phát cho người nhà quân nhân, cô ấy cũng là người cuối cùng đến nhận. Đây là do hội trưởng cố của chúng ta đích thân xin cấp trên phê duyệt xuống đấy. Tiết mục năm nay dàn dựng tốt nên mới có phần thưởng hậu hĩnh này. Em nghe nói ai tham gia tiết mục cũng được nhận phích nước mà. Sao em lại chẳng thấy thông báo gì nhỉ? Chị họ, chúng ta cưới trước cưới sau chẳng bao lâu. Sao em đã mang thai rồi mà chị vẫn chưa có động tĩnh gì vậy? Tôi không vội. Tôi cũng chẳng cần dựa vào đứa trẻ để lấy lòng đàn ông hay mẹ chồng.
Phụ nữ một khi đã bước chân vào nhà người ta, chẳng phải là để sinh con đẻ cái cho nhà họ sao? Thế thì chúc cô sinh được hẳn 10 thằng con trai nhé. Mắt Lưu Hân sáng bừng lên, cứ tưởng Lưu Diệt Diệt thực lòng chúc phúc cho mình. Lưu Hân à, chồng cô hôm qua đã nói rồi. Lỗi lầm cô phạm phải đã làm tổn hại danh tiếng của hội phụ nữ. Nên cặp phích nước này các người đừng nhận nữa. Coi như quyên góp cho hội xử lý đi. Sắc mặt Lưu Hân lập tức trắng bệch. Lưu Diệt Diệt chẳng buồn nhìn cô ta lấy một cái, cầm phích nước xoay người rời đi. Vừa về đến nhà một lúc, Trần Châu đã dẫn theo hai người vào cửa. Lưu Diệt Diệt liền nhận ra ngay, một trong hai là ông lão cô đã cứu trong thành phố mấy hôm trước. Tiểu Hữu, cháu vẫn còn nhớ ta chứ? Cháu nhớ chứ à, sức khỏe ông đã khá hơn chưa? Khá hơn nhiều rồi, ta đã tuân thủ đúng lời dặn của bác sĩ. Vừa xong việc là đến bệnh viện ngay. Còn nằm viện tĩnh dưỡng mấy ngày nữa đấy. Đồng chí Lưu Diệt Diệt, tôi là chủ nhiệm ban chính trị của bệnh viện quân đội. Còn đây là cha tôi. Đều nhờ cháu cứu chữa kịp thời. Bác sĩ bảo chỉ cần chậm một bước thôi là nguy rồi. Mấy hình cắt giấy này đẹp quá. Là do Tiểu Hữu cắt sao? Ta có thể tham quan một chút không? Tất nhiên rồi ạ, ông cứ tự nhiên. Trong nhà chắc đều do Tiểu Hữu thu dọn nhỉ? Khéo lắm Tiểu Hữu. Nghe nói cháu đang học đông y với cha của chỉ đạo viên Lưu. Lão đại phu Lưu là một chuyên gia lão thành đã nghỉ hưu của bệnh viện thành phố. Bệnh viện của chúng tôi chẳng phải năm nào cũng có chỉ tiêu tuyển mới. Và đào tạo thêm sao? Sắp xếp cho cháu vào làm ở nhà thuốc bệnh viện là quá hợp lý rồi. Cảm ơn chủ nhiệm Cố. Cháu nhất định sẽ cố gắng làm việc. Ngày đầu tiên đi làm, Trần Châu đưa cô đến tận cổng bệnh viện. Đừng căng thẳng, không làm được thì cứ nói với anh. Nhà mình không thiếu mấy đồng lương này đâu. Nếu có ai ăn hiếp em, cứ trực tiếp tìm lãnh đạo, không được thì tìm anh. Lưu Diệt Diệt mỉm cười gật đầu. Cô xoay người, hiên ngang bước vào bệnh viện. Công việc ở nhà thuốc không hề đơn giản. Không biết thì đừng có làm bộ. Cháu biết rồi thưa chủ nhiệm. Đây là Lưu Diệt Diệt mới đến. Cô hướng dẫn cô ấy nhé. Chỉ cần nhận nhầm một vị thuốc cũng không được để cô ấy đụng tay. Dân nghiệp dư à? Trước khi sư phụ tôi nghỉ hưu, ông ấy là bác sĩ của bệnh viện y học cổ truyền thành phố. Y thuật rất giỏi đấy. Vừa dứt lời, có bệnh nhân cầm đơn thuốc đến bốc thuốc. Hách Gia đưa đơn thuốc qua, giọng điệu mang vẻ thử lòng. Có đọc được không đấy? Hạt sen 12g, chuẩn bì 6g, thương chuột 12g. Xin lên này, cô thực sự đọc được sao? Chữ viết ngoài như gà bới thế này mà cô cũng đọc hiểu được, khá đấy chứ. Tiếp theo xem Lưu Diệt Diệt nhận mặt dược liệu và học dùng cân. Chỉ trong một buổi chiều, cô đã nhớ kỹ vị trí của đa số các loại thuốc. Thái độ của Hách Gia thay đổi hẳn, chủ động chia sẻ với cô kỹ năng bốc thuốc. Em học nhanh thật đấy. Sau này chúng ta giúp đỡ lẫn nhau nhé. Cô chính là Lưu Diệt Diệt. Loại như cô mà cũng xứng ở lại nhà thuốc sao? Chẳng qua là chó ngáp phải rồi mới được lên báo thôi. Cô ta chính là dược sĩ bị trả về trước đó. Đến Cam Thảo và Hoàng Kỳ còn không phân biệt nổi, mà cũng dám đến đây gây sự. Tôi dù có nhận nhầm thuốc, cũng còn giỏi hơn kẻ nghiệp dư không bằng cấp như cô. Bệnh viện đúng là mù mắt rồi. Lại giữ cô mà không giữ tôi. Vương Tiểu Mai, nhà thuốc không phải nơi để cô làm loạn. Năng lực của Lưu Diệt Diệt giỏi hơn cô gấp 10 lần đấy. Còn gây chuyện nữa thì cút ra ngoài cho tôi. Vương Tiểu Mai vừa xấu hổ vừa tức giận, liếc xéo Lưu Diệt Diệt một cái sắc lẹm, rồi lùi thủi chạy mất. Dựa vào cái gì mà Lưu Diệt Diệt được vào bệnh viện? Tôi cũng là người nhà quân nhân mà, lại còn đang mang thai, càng phải sắp xếp công việc cho tốt. Lưu Diệt Diệt đi theo ông cụ, học đông y nên có bản lĩnh thật sự. Bệnh viện cần người làm được việc. Cô đã không có tay nghề lại còn kén chọn. Vị trí ở xưởng quân dụng cô còn chê mệt. Đừng nghĩ Diệt Diệt đi cửa sau. Người ta biết xem đơn thuốc, nhận biết được dược liệu. Cô làm được không? Chỉ tiêu chỉ có một. Đương nhiên dành cho người có năng lực. Nếu để người không biết gì như cô vào đó, xảy ra sai sót thì làm mất mặt hội gia đình quân nhân. Ngô Ngọc Phần mắng cho Lưu Hân một trận. Lưu Hân nghe mà hoa cả mắt chóng mặt. Có thai cái là đấy hết việc nhà cho mẹ chồng. Tư tưởng không đúng đắn, mà còn đòi chọn việc sao? Lau mà sửa cái thái độ đi đã. Tôi đã nói con bé đó rất giỏi mà. Lên cả báo rồi cơ đấy. Vừa nhìn thấy nó là tôi biết không phải dạng vừa rồi. Trong lòng có chí hướng lắm. Người có chí thì làm gì cũng thành. Còn cái loại suốt ngày kén cá chọn canh, tâm địa không ngay thẳng, có cho việc tốt cũng chẳng làm nổi. Chị họ em đúng là giỏi thật. Chỉ là không hiểu sao đến giờ vẫn chưa có bầu. Nhắc đến con cái, chú Lỗi có chút đắc ý. Chứ còn gì nữa.
Trần Châu kia đánh đấm giỏi thì sao? Chuyện làm cho vợ có bầu tôi giỏi hơn hắn chắc. Còn hơn 1 tháng nữa là Tết rồi. Anh là con rể trong nhà, cũng phải gửi ít tiền về cho nhà ngoại, để em về hiểu kính với bố mẹ em chứ. Lúc em cưới anh họ đâu có đòi hỏi gì. Anh không có tiền. Tiền mẹ giữ hết cả rồi. Làm gì mà lề mề trong phòng mãi thế? Có chịu ra ăn cơm không hả? Ăn cơm đi, đừng để con trai tôi bị đói. Chị dâu cười gì thế? Không có gì, thấy em và Tiểu Trần tình cảm tốt quá. Ở nhà cậu ấy còn giúp em làm việc. Chứ lão nhà chị ở nhà ấy à? Trai giàu có đồ cũng chẳng thèm dự. Cậu ấy thấy vui nên cứ đòi làm cho bằng được. Đây này, vạt áo rách mất một đoạn rồi. Mùi này người phát biết ngay là cay nồng. Thơm thật đấy, ở quê tôi cũng có món lạp xưởng, nhưng thường là nhồi bột mì vào bên trong, trộn cùng với đủ loại gia vị. Lúc ăn thì đem chiên qua dầu. Tôi cứ thấy là cái ngon không phải ở cái lạp xưởng bột đó, mà là cái dầu đó. Cái dầu đó trên cái đế dày cũng thấy ngon. Ngày tháng trôi qua thật nhanh. Lưu Duyệt Duyệt làm việc ở bệnh viện ngày càng suôn sẻ. Hôm nọ lúc đang dọn dược liệu bỗng nhiên tối sầm mặt mũi, ngã nhào xuống đất. Có thai rồi, có cái gì cơ à? Cái con bé này, chính mình cũng là người học y, mà không nhìn ra sao? Thì là có mang rồi chứ sao? Đã hơn 2 tháng rồi đấy. Lưu Duyệt Duyệt chỉ cảm thấy như có tiếng sét đánh ngang tai vậy. Không thể nào. Bà xem lại giúp cháu với. Không xem. Cháu không tin thì lên khoa sản trên lầu đi, để bác sĩ Tây y dùng máy móc mà kiểm tra. Kiếp trước, Lưu Hân và Trần Châu kết hôn 3 năm vẫn không có con. Rõ ràng không phải là do ai trong hai người không sinh được, mà là do vấn đề ở chỗ khác. Lưu Duyệt Duyệt suy nghĩ cả một ngày, cũng không biết nói thế nào với Trần Châu về chuyện mình mang thai. Nghĩ gì thế? Đang nghĩ chuyện mang thai, khi buột miệng nói ra câu đó, Lưu Duyệt Duyệt suýt chút nữa là nhảy dựng lên. Chuyện này cứ tùy duyên thôi, đừng nghĩ nhiều quá. Nhiều người kết hôn mấy năm còn chẳng có con. Chúng mình mới cưới được bao lâu đâu, bây giờ chưa có cũng là chuyện bình thường. Ý em nói chuyện mang thai không phải như anh nghĩ đâu. Anh biết mà, anh cũng không có ý gì khác. Anh không vội chuyện con cái đâu. Em còn phải làm việc, còn phải dành thời gian học tập. Bây giờ có con đối với em không phải là thời điểm thích hợp. Chúng mình cứ lên kế hoạch đi, sau này mới có thì cũng không muộn mà. Không để sau này được nữa rồi. Ý anh là sao? Ý là có rồi đó. Không tránh được rồi. Em có rồi thì tính sao đây? Có phải làm xáo trộn kế hoạch của anh không? Kế hoạch cái nỗi gì? Tục ngữ nói rất đúng, người tính không bằng trời tính. Đứa bé đến lúc này, chứng tỏ đây đúng là lúc nó nên đến. Anh đã bảo mà, chẳng lẽ nhà họ Chu có được, mà anh lại không có sao? Hai vợ chồng cậu hay thật đấy. Xe đạp sẵn đó không đi. Danh trưởng Trần gặp chuyện gì vui à? Duyệt Duyệt có rồi. Mấy tháng rồi, tôi đã bảo mà. Cũng đến lúc phải có rồi. Hơn 2 tháng rồi.